coi có bất kỳ bất thường gì ở đằng sau không. We talked about the left. If your baby has cataract in one eye, you don't need to do that test. Thì mình có một số cái xét nghiệm ha. Nhưng mà nếu mà mình đứa trẻ nó chỉ bị đục có một mắt đó, thì mình không cần phải làm những cái này. If they have cataracts in both eyes, depending on the history, you might need to do some of these lab tests. Thì nếu mà đứa trẻ nó bị đục ở hai mắt đó, thì mình dựa vào cái bệnh sử của nó và mình có thể phải làm một vài trong số những cái xét nghiệm này ha. So we already talked about this. So cataracts bigger than 3 millimeters, posterior location, or if you can't see inside the eye, and the baby can't see out. Thì mình đã nói về cái này rồi đó, thì đục tiến thể mà lớn hơn 3 mm hoặc là nó nằm ở phía sau, hoặc là mình có nhìn thấy cái ánh hồng đồng tử đó. So we already did a question about when's the best to operate. Thì mình cũng phải hỏi là khi nào thời điểm tốt nhất để phẫu thuật rồi. We know that earlier you detect a cataract and you take it out, decreased chance of amblyopia. Thì mình biết đó là mình lấy nó ra càng sớm đó, thì mình sẽ giảm nguy cơ bị nhược thị đó. But if you operate less than 1 month of age, Nhưng mà nếu mà mình phẫu thuật mà sớm trước 1 tháng tuổi đó, big risk of glaucoma. thì mình sẽ tăng nguy cơ bị glaucoma cho đứa trẻ rất là nhiều. This was a study done in the UK that shows if you wait until at least 4 weeks, 44 weeks gestational age, the risk of getting glaucoma is much less than if you operate early. Thì một cái nghiên cứu ở Anh đó, thì ta cho mình thấy là nếu mà mình phẫu thuật sau 1 tháng tuổi đó, thì cái nguy cơ con nó sẽ giảm hơn nếu mình phẫu thuật trước 1 tháng tuổi rất là nhiều. But in a study on a morphine look at the risk of glaucoma in some babies was up to 30%. 30 real. Thì thầy nói là một số trẻ thì cái nguy cơ nó tăng lên khoảng 30% nếu mà phẫu thuật trước 1 tháng tuổi. So the best time to do this is between 4 and 8 weeks. Thì cái thời điểm mà phẫu thuật tốt nhất là từ 4 đến 6 tuần. If the baby has cataracts in both eyes and they have nystagmus, they probably will not get perfect vision. Thì nếu mà đứa trẻ bị rung giật nhãn cầu thì cái khả năng mà nó đạt thị lực 10 người rất là thấp. But just because they have nystagmus does not mean you should not operate. You should still try it and get the vision better. Nhưng mà không phải vì nó có rung giật nhãn cầu mà mình không mổ thì mình vẫn phải cố gắng mổ. We talked about informed consent. Thì thầy sẽ nói về cái form để cam kết đó, informed consent. In the United States, for any operation we do, lens surgery, cataract, retina, glaucoma, we always tell them there's small risk that they might die, that they might go blind, that they might lose the eye, or they might have other complications. Thì bất kỳ ở Anh thì bất kỳ một cái cuộc phẫu thuật nào ở mắt đó thì cũng cần bệnh nhân phải ký một cái đơn cam kết đó, thì mình sẽ giải thích người ta những cái nguy cơ có thể xảy ra, bao gồm là có thể tử vong, có thể giảm thị lực, mất thị lực, hoặc là có thể cần một cái cuộc phẫu thuật khác nữa. And that might scare the parents, but you have to tell them the truth. Thì có thể rất là đáng sợ nếu mình nói điều đó với ba mẹ bệnh nhân, nhưng mà mình phải nói sự thật. But they know that you are going to do the best for their child, and they will trust you and allow you to do the surgery. Thì miễn là họ biết là mình sẽ làm điều tốt nhất cho con họ, thì họ sẽ cho mình phẫu thuật thôi. Okay. We also tell them that there's a high risk when you do a cataract in a baby that they're going to need more surgery. Thì mình luôn phải nói người ta là khi mình phẫu thuật cataract ở Nhi thì luôn có một cái khả năng là phải mổ thêm một số lần nữa. It might be for strabismus. Có thể bị lé thôi. It might be for glaucoma. Có thể bị glaucoma. It might be for a secondary cataract. Có thể bị độc có sâu. We tell them that even if we do perfect operation, mình phải nói người ta là ngay cả khi mình làm cái phẫu thuật tốt nhất rồi, if they don't treat the amblyopia with a patch, thì nếu mà mình không có che mắt cho đứa trẻ để tập nhược thị á, and if they don't wear the glasses that they need, the baby's vision will still be poor. Thì nếu mà mình không có tập nhược thị đúng thì vẫn sẽ có thể cần những cuộc phẫu thuật khác. So the parents' compliance with patching and glasses is much more important than the surgical technique. Thì cái khả năng mà ba mẹ tuân thủ với những cái phương pháp mà
tập cho trẻ em á, nó quan trọng hơn là cái kỹ thuật lúc mình mổ nữa. So even if we do perfect job, it's the parents also have to help you to get good outcomes. Thì ngay khi mình có thể làm cái việc tốt nhất đó thì vẫn cần cái sự giúp đỡ của ba mẹ trong việc tuân thủ điều trị. And we say it's very important that they follow for glaucoma in the first decade because often the glaucoma doesn't happen right away. It can happen 2, 3, 10 years after the surgery. Thì mình phải nói với họ là cái nguy cơ bị glaucoma khoảng 30% trong vòng 10 năm. Tại vì glaucoma sẽ không xảy ra sau 2-3 năm hoặc là 10 năm. Next big discussion is when to put an implant in the eye. Cái câu hỏi tiếp theo là khi nào mà mình có thể đặt kính vào mắt hả? Kính nào đây rồi? Who would put an implant in a 1-month-old? Would you use an IOL in a 1-month-old? Thì mình có đặt kính trên một đứa trẻ 1 tháng tuổi không ạ? It depends. 6 months. 6 months? It depends on unilateral or bilateral. Okay, so it says depends. So if you had monocular cataract, Monocular. would you do it in a 1-month-old? Monocular. Monocular cataract. Would you do 1-month-old? Would you put an implant in? Yes. Yes. Why would you use an implant? Because it's difficult to have the glass vision for one eye with high hypertrophic and Okay. one. Good. So a monocular aphakic correction would be difficult to use. Yeah. So there's a difference between doing cataracts in a developing country versus a rich country where we get a contact lens. Yes. You can't get a contact lens. Yes. Thì thầy nói là có một cái điều khác biệt ở những cái nước giàu và những cái nước mà không giàu mạnh là cái khả năng mà mình có thể đặt kính tiếp xúc để điều chỉnh và khúc xạ cho trẻ em. But if you do implant in a 1-month-old, you have to tell the parent all the risks involved. 1 month, if you did it, you have to tell them there's a very high chance they'll need a more operation. Thì nếu mà mình đặt kính cho một trẻ em 1 tuổi đó thì mình phải nói với ba mẹ rõ ràng và rất là nhiều những cái chuyện phức tạp xảy ra sau khi mình đặt kính. In the West, where we have contact lenses, we usually wait till 1 year. 1 year. Thì nếu mà mình có kính tiếp xúc đó, thì mình có thể là cân nhắc ở lúc 1 tuổi. So the way we do cataract surgery is for newborn, we do lensectomy, Thì ở trẻ em sơ sinh đó thì mình sẽ lấy tờ ba and anterior vitrectomy. xé bao sâu và cắt cơ thể phía trước. And we leave the children aphakic. Và mình cứ để đứa trẻ nó không có tờ ban, không có thể thôi. So different surgical approach. Thì có một số cái đường để tiếp cận phẫu thuật rồi. In adults, everybody now goes temporal. Thì đối với người lớn đó thì tất cả mọi người đều đi được phía thái dương. In children, we like to go surgical. Why do we like a superior approach? Thì thầy hỏi là tại sao trẻ em á, thì mình thường sẽ đi cái đường từ phía trên xuống hơn. Astigmatism. How So does astigmatism. Yes. That's one answer. What else? Why else? Why is superior better? Cái loạn thị. We want the list to cover Good. So you want a lid to cover the incision. You don't want the lid margin to be the incision because increased risk of infection. That's important. Mình muốn cái mây nó che lại cái vết thương. Okay. Limbo or clear cornea? Thì mình nên tạo vết thương ở vùng rìa hay là vùng giác mạc trong. What's better? Cái nào tốt hơn? Yeah. Always better. Uh-oh. Last one. Why do we do clear cornea in adult cataracts? Thì tại sao mình lại đi cái đường giác mạc trong ở người lớn nè? to avoid limb body deficiencies. To avoid limb body deficiencies. Efficiency. Yeah. It's faster. Yeah. Yes. Damage the lympho cell. Because it's self-closing, is it self-sealing? Yeah. So, because you have a small incision and it's faster. Yeah. If putting the stitch in took the same amount of time,
everybody will put a stitch in because it's the safer. So in a child, you never want to be fast. You want to do what's best. So it's always better, I think, to do lipless. Now, many famous pediatric ophthalmologists, they do clear cornea. I think it's a mistake because increased risk of endophthalmitis and wound bleeding. Thì thầy nói đó là tuy là đi cái đường giác mạc đó, nó sẽ nhanh hơn, nhưng mà ở cho em thì mình chỉ muốn làm cái tốt nhất thôi chứ không phải là cái nhanh nhất. Thì đối với quan điểm của thầy thì thầy luôn muốn là đi đường cùng rìa vì nó sẽ ít nguy cơ bị viêm mũi thừa giãn và rò vết thương hơn. And could you get tenobacro in Vietnam? Có chỉ việc riêng người ở Việt Nam không? Việc riêng Tenobacro? No, okay. Hopefully, if you do pediatric cataract surgery, it's best to get tenobacro, better than myopia. Thì thầy nói là đối với phẫu thuật cataract nhi thì tốt nhất là nên dùng chỉ việc riêng người hơn là chỉ ni lông. Because you don't need to remove the stitch and you will not get high astigmatism. Vâng, dạ, và mình không có cần phải cắt chỉ, với lại là mình sẽ ít gây loạn thị hơn. So if you end up working at a hospital doing pediatric cataract surgery, try and get teno or nino, even 8 micro is better than nino. Thì thầy nói là nếu mà mình làm ở đơn vị mắt nhi thì mình nên cố gắng có được chỉ việc riêng, dù là 8 hay 9 hay 10 cũng vẫn là tốt hơn là chỉ ni lông. People like temporal approach because the exposure is very good. Thì người ta thích được thấy đường bởi vì cái hỗ trợ nó tốt. In the old days, all of you are very young, but when we did cataract surgery, it was all superior, and we used a bridal suture. That's a stitch under the superior rectus. Pull the eye, makes the eye go down. Anybody seen a bridal suture before? Có tức là bridal giờ là cái chỉ để kéo cái nhãn cầu thì thầy đối với thầy là bắt cái cơ trên xong rồi kéo lên để đưa cái nhãn cầu về phía dưới xíu. So you should practice that. Thì mình nên tập cái kỹ thuật này. Grabbing with a forceps, grabbing the superior rectus and putting the silk suture under the rectus. It gives you very good exposure. Mình dùng cái forceps mình kéo cái bên trực trên, xong đó mình móc chỉ qua mình kéo. Okay. We know that the first step of any cataract surgery is making a capsulotomy. Cái đầu tiên trong phẫu thuật chuyển thể là mình phải xé bao trước. There are many different ways to do cataract surgery for children. Có một số cách để xé bao trước là cho em. Do you have trypan blue available in the Vietnam? Mình có trypan blue ở đây không thuốc nhuộm bao. Okay. Trypan blue is better for visualization, but it also makes the capsule stiffer, not as elastic. Stiff, not as stretchy. Thì thầy nói là trypan blue thì mình có thể nhuộm để thấy cái bao nó tốt, nhưng mà nó sẽ làm cái bao nó cứng hơn đó. So you can do a continuous tear capsulotomy with a needle or forceps. But as you'll see tomorrow, you can still use old-fashioned candle. Thì thầy nói là mình có thể xé bao liên tục hình tròn với CCC với lại kim hoặc là forceps, nhưng mà mình vẫn có thể dùng cái kiểu cũ, tức là kiểu xé kiểu vòng tem đó. Why do we prefer a CCC for adult cataract surgery? Thì thầy hỏi là tại sao mình thích xé bao kiểu liên tục hình tròn CCC ở người lớn hơn. What's different between a child surgery and an adult surgery? That the rectus is important. So why do we like the CCC? Thì cái điểm quan trọng khác nhau ở cái xé bao người lớn và trẻ em là gì? Và tại sao mình xé bao như vậy? In child, we don't use cycle, so the anterior capsule is not too important like adult. You don't want a weak point. Very good. So in an adult, when we do phaco, we crack the legs, right? We push the legs apart. We divide Để it. vì đó thì mình làm con cột mình chuyển cái nhân ra. Or we put an instrument under the capsule Mình đặt cái dụng cụ phía dưới to chop cái bao để chẻ. So there's a lot of force on the anterior capsule. Thì mình dùng rất là nhiều lực ở trên cái bao trước đó. And so if you get a tear in an adult, it will go around the back. The tears can come forward or your lens can drop.
Thì nếu mà mình dùng lọc nhiều cái bao trước vậy đó thì có thể nó sẽ toạc ra và cái đối tượng nó đặt sau và nó gây ra thoát lên hệ ra trước. In a child, you never are going to be manipulating the nucleus. You will always just be aspirating. Thì ở trẻ em mình không có cần phải làm nhiều việc với lại cái chuyển thể, mình chỉ còn hút nó ra thôi. So the CCC is less important. Nên là cái việc mà xé liên tục hình tròn CCC nó ít quan trọng hơn. So you can try a CCC, but if it looks like it's running out to the periphery, stop and finish with a capital. Thì thầy nói là mình có thể thử xé bao trước hình tròn á, nhưng mà nếu mà nó có nguy cơ nó toạc ra ngoài thì mình có thể dừng lại và mình chuyển sang xé bao kiểu cũ. So we're going to see a couple of other techniques to try and get around capsulotomy in a child. But what you can do is if you're going to be using the retractor later in the case, you can use the retractor to create a capsulotomy. Mình cũng có thể dùng cái đầu vi kết để mình xé cắt cái bao sau, cắt cái bao trước luôn. Google what's the name of it. You can go and look online to watch a video with this push-pull technique. Có thể coi online khi video thì sao? How many people have done seen video on Cyber's Egg? Good. Many good videos. You can learn a lot from going to Cyber's Egg. So here's Dr. Neely. Dr. Neely, he comes to Vietnam. He's the main man. You see he's using the NPR blade? Dùng cái video dần And you can use paracentesis, but you're going to close that in the end with a light bulb. Same in with trigram blue. dùng một chiếc phân flow để dùng. This is irrigation. Cái này là cái đầu tưới, So you can use bimanual technique. cái này dùng chỉ còn dùng hai tay nhé. Irrigation here, aspiration and chopping here. Thì cái đường nước ở bên đây nha, còn cái này là đường để hút thôi, đầu để hút. We use a cut rate of like 1200 cuts per minute to make enter capsule. Retractor, yeah. Thì cái này là cái đầu cắt dịch chính á, thì set tốc độ cắt khoảng 1200, sau đó là dùng để cắt cái bao trước luôn. You can see the area. It's not as quick. It takes longer than the CCC. So you'll be no rush when you do cataract surgery on a knee. Thì thầy nói là cái kỹ thuật này thì nó khá là chậm hơn việc mình xé bao liên tục hình tròn. Once the rexus is done, you cut the cutter off and you use this for aspiration. Thì sau khi mà mình tạo cái lỗ xé bao trước xong thì mình có thể tắt cái độ cắt luôn và mình bật cái độ hút lên mình hút thôi. How many people have seen the vitrectomy in their institution? Có ai đã từng thấy làm cái này bây giờ dùng đầu cắt dịch chính để tạo lỗ bao trước? So you can use this technique even with a 20 gauge, but you can't do clear cornea. You have to go through limbal incision with a big gauge. Thì thầy nói là mình có thể dùng cả đầu 20G để mình đưa vào nhưng mà phải tạo cái đường vào nó rộng xíu. That's a fancy aspirator with diamond dusted for polishing a capsule. Not necessary. This aspiration. You can use the same handpiece, okay? Thì thầy nói đây là cái đầu được phủ bụi kim cương á, đầu hút được phủ bụi kim cương để có thể đánh bóng cái bao sau. And then you see, Dr. Neely, he's doing clear cornea. I don't like that. Better to take down conjunctiva, make an incision at the limbus, and then cover with conjunctiva. And that's what we're going to do tomorrow.
thầy không có thích cái đường ngắn mạc lắm ha, thì ngày mai thầy sẽ tạo một cái đường về phía cũng mạc xíu, sau đó là khâu cũng mạc và khâu kết mạc lại. Then what you can do, if you want to do the posterior capsulotomy, you can go behind the, or he's going to do a pars plana. Thầy dùng được phật nên He's going to go through pars plana and do the posterior capsulotomy from behind. thì cái người này đi đường phật bên ăn vào và cắt cái bao sau từ phía sau. Okay, so what are the advantages of going from pars plana? Thì có ai biết những cái ưu điểm gì khi mà mình To do the capsulotomy for the pars plana? You can do it either from the limbus or pars plana. What are the advantages of doing it from the pars plana? thì thầy nói là khi mà mình cắt cái bao sau thì mình có hai cách là mình đi cái đường phía trước hoặc là mình đi đường Barcelona như là phẫu thuật cắt thịt kính á, thì thầy nói là cái ưu điểm của cái đường Barcelona là cái gì? Easier to remove the vitreous. Easier, right? Easier to remove because you're behind the lens. Thì cắt thịt kính phía sau cái viễn thể nó dễ hơn. What's the big disadvantage of going through pars plana? Cái ưu điểm lớn nhất của đi đường Barcelona là cái gì? What's the worst thing that can happen? What's the worst thing that can happen by going pars plana? Thì cái điều mà tệ nhất có thể xảy ra khi mà mình đi đường Barcelona là cái gì? Not in the right place. In the right place? No, yeah. So, retinal detachment. We don't know where the pars plana is in an infant. It's not like an adult where you know that 3 millimeters back is pars plana. There can be a lot of variability, especially in an eye with a cataract, which might have abnormal anatomy. Thì thật ra là đối với trẻ em á, mình rất là khó xác định cái mốc giải phẫu của đường Barcelona, không phải là giống như người lớn. Thì đặc biệt là đối với những cái ca mà đột quỵ sinh thể có thể là cái giải phẫu nó hơi phức tạp nữa, nên là mình phải tìm cái vị trí đúng để mình đặt chú ca vào. In the States, half the people go through pars plana, the other half go to the limbus. I feel strongly we should go for the limbus because we are not retina doctors. Thầy nói là ở Mỹ thì một nửa bác sĩ sẽ đi đường sau, một nửa bác sĩ sẽ đi đường trước ha. Thì thầy không phải là phẫu thuật viên những cái nổi mạc nên là thầy thích đi đường trước ha. So if you go through the limbus, you can do the posterior capsulotomy either before the implant or after the implant. Thì thầy nói là nếu mình đi đường trước mình có thể cắt cái bao sau trước khi đặt kính hoặc là sau khi mình đặt kính. And there are advantages and disadvantages of each. I think it's better to do it after the implant. And we'll see examples of that probably tomorrow or the next day. Thì đối với thầy nghĩ là mình sẽ vào sau khi đặt kính thì tốt hơn, thì ngày mai mình sẽ thấy thầy làm. You can see it here again, he's using the forceps to do the rexus. But this is an older child. Younger children, it's very hard to do a continuous rexus because it goes out to the side. Thì phẫu thuật viên này cũng cái concept để xé bao liên tục á, nhưng mà thầy nói là cái bao trẻ em nó khá là dai á, thì mình có khả năng mình xé nó toạc ra ngoài luôn. And here he's not doing, he's doing coaxial. Thầy So infusion and aspiration, the same handpiece. mình không có dùng kỹ thuật bay manual giống hồi nãy mà người ta dùng cái đầu tích hợp luôn, có cả hút và tưới luôn. And this is probably what you have available in Vietnam. You probably have this kind of IA. Thì cái này mình thường dùng của Việt Nam. And that works fine. Cái này hoạt động khá là tốt. As long as you do it to the limbus and close it. Not good for the Miễn là mình tạo vết thương ở vùng rìa thôi. This is another video showing and then in a lot of countries they use diamond knife, clear cornea. I think it's always safe with one through the limbus. Thì cái này là đốt xong rồi tạo vết thương với giác mạc, thì thầy nói là thầy thích
không có thích gì lắm mà. Okay. So it's important to practice doing your rexus, whatever technique, but you don't have to, you can still do a puncture capsulotomy in a child. If you can do a CCC, that's great, but don't think that you're doing a bad operation if you're doing the whole fashioned way with a mechanical capsulotomy. Thì có nhiều lựa chọn để mình có thể xé bao ở trẻ em không? Thì mình có thể xé bao kiểu hình tròn liên tục, hoặc mình có xé bao kiểu hình tem cũng được. Có nghĩa là chấm nhiều lỗ thành một tròn, sau đó mình sẽ nối nó lại. She's got a question. So, Yeah. Yeah, I want to ask if it's important to do how much of anterior capsular diameter will you perform? So the diameter of the anterior capsulotomy, you want about 5 millimeters. The implant is 6 millimeters. So 5 is good. Posterior capsular rexus a little bit smaller, about 4.5. Because you don't want the implant to go behind. Sometimes when you put the implant in, you will push it behind the posterior capsule. It's called optic capture. That is not as important when you use a one-piece foldable implant. That only should be done if you use a three-piece implant. So optic capture is not as important if you have a one-piece thing. So see, this is again bimanual technique. thì thầy nói là hồi nãy chị Tiên hỏi là cái đường kính phù hợp để xé bao trước bao nhiêu, thầy nói là khoảng 5 mm thôi. Thì tại vì cái optic nó sẽ khoảng 6 mm thì mình xé 5 mm để nó giữ cái optic lại. Còn đối với bao sau thì mình sẽ xé khoảng 4,5. And here you're going to see he's going to go behind after he pushes it with a Sinski hook. Cái chiếc hốc để xoay nó lại. Now he's taken out some of the visco. Hút một ít nhạc ra. And at this point, you can go with an attractor behind the implant and do a posterior rectus and anterior retractor. Thì ở thời điểm này mình có thể dùng cái đầu cắt hành chính mình đưa vào vết thương ra sau cái tiện thể để mình xé vào sau. Everybody knows Ahmed? You know his name? He only shows very fancy surgery. He says you can do a tear capsule rectus instead of using a machine. Very difficult to do. And they only show you videos that look good. They never show you videos that look bad. If the posterior rectus goes out too far, before you put the implant in, it could make implantation of the implant very difficult. That's why I like to do it after you put the implant in. Thầy nói là nếu mà mình xé cái lỗ xé bao mà trước khi đặt kính vào thì cái càng của kính hoặc là cái kính có thể lọt qua cái lỗ, nên là thường thầy sẽ xé vào sau khi đặt kính. Does this child have much cataract to begin with? Does that look like a bad cataract? Not so bad. Thầy nói là cái tiện thể này chưa đục nhiều nữa. You see, he's doing hydrodissection. You never need to do hydrodissection in a child. Mình không có cần phải thủy tách cho trẻ em. Why don't you have to do hydrodissection in a child? Tại sao mình không cần phải thủy tách cho trẻ em? Thầy hỏi.
Because you do hydrodissection to mobilize the nucleus. Tại vì mình thủy tách để mình giúp cho chân di chuyển á. You don't need to mobilize the nucleus in the child. You're going to aspirate it. Mình không cần phải di chuyển thủy tinh thể ở trẻ em, mình chỉ còn hút ra thôi. Some children have a posterior defect in the capsule, a posterior lens globus. Thì một số trẻ em á sẽ có cái khiếm khuyết ở cái bao xăng của thủy tinh thể đó. If you do hydrodissection with a posterior defect, you can blow out the back of the capsule, so not necessary. Thì nếu mà mình bị tách ở những cái trẻ em mà bị khiếm khuyết cái bao xăng của thủy tinh thể á, thì mình có thể làm lách cái bao xăng ra luôn. Here you can see he's using a needle to strike his rhexis, and then he's using forceps through the posterior capsule. Thì đầu tiên là người này dùng cái kim để tạo ra cái vạt, sau đó người ta dùng forceps người ta xé tiếp. When you do 5,000 cataracts a year, then you can do this technique. Thì nếu mà mình có thể làm 5.000 hoặc cái năm thì chúng ta dùng kỹ thuật này nữa. Okay, so to summarize, we're going to aspirate the lens. You'll never need phaco power. You can still use the Simcoe. We're going to show you this tomorrow. Anybody, how many people have used the Simcoe cannula? Có ai có biết cách dùng cái đầu Simcoe? Good, yeah. It's a good technique, right? All of you eventually will do small incision extra cap surgery with the Simcoe. Thì thầy nói là có thể tất cả mình sau này sẽ đều trải qua phẫu thuật OC bằng cái Simcoe đó. If you do a cataract surgery on an adult, and you do with phaco, or you do with Simcoe, at the end of 3 months after surgery, is there any difference between the phaco group and the Simcoe group? Thì ở người lớn á, nếu mà có hai nhóm á, một nhóm mình phẫu thuật bằng đầu phaco, một nhóm mình dùng Simcoe á, thì sau 3 tháng á, có gì khác biệt giữa hai nhóm không ạ? I think the endothelium of the Simcoe group will be better. So the endothelial Cái đầu nội mô của cái nhóm mà count will be Simcoe better. tốt hơn. Yeah, so there's no difference in visual acuity. Yeah. Simcoe takes longer to heal, but there's no difference. David Chang, everybody knows the name David Chang? David Chang is David Chang is a U.S. #1 cataract surgeon. He did a study in Nepal, Simcoe versus phaco. Outcomes are the same. Thì một cái phẫu thuật viên người Mỹ á, là ta đã so sánh này thì thực ra sau 3 tháng á, giữa cái nhóm phaco và cái nhóm Simcoe thì lực nó không có gì khác nhau hết, nhưng mà cái thời gian khi mổ mà dùng Simcoe nó sẽ lâu hơn thôi. Now we love phaco. Everybody loves phaco Tất cả mọi người đều thích phaco because your patients get better faster. thì bệnh nhân mình sẽ hồi phục nhanh hơn. So if you're working in a population that has more resources or you have no machine available to you, the Simcoe is very effective. Mà khi mà mình không có đủ cơ sở vật chất để mình làm phaco thì Simcoe là một cái thay thế rất là tốt. So all of you young people should work very hard to get to be familiar with comfortable with the Simcoe techniques. Thì tất cả nhữngคนtrẻ nên cố gắng học cách sử dụng và thành thạo cái Simcoe. And we talked about you can do IA with the same coaxial. Thì mình có thể dùng cái đầu tích hợp vừa tưới vừa hút, hoặc là có thể dùng kỹ thuật về ban manual. We talked about the advantages of doing a posterior capsulotomy before or after. Bây giờ thầy sẽ nói về cái việc những lợi ích khi mà ở những cái điểm khác nhau khi mà mình tạo ra lỗ xếp bao sau trước và sau khi đặt kính. And we talked about the advantages of limbal versus parsing. Thầy đã nói về cái khác nhau và những cái ưu điểm khi mà mình vào bệnh viện Barcelona. We talked about this, that we're all used to working in the limbus, the anterior approach versus the posterior approach. Thì đây là những cái ưu điểm khi mà mình đi đường vùng rìa so với lại đường Barcelona. Whether you do posterior or anterior, you always have to be prepared to take care of the vitreous that comes forward. Thì dù mình đi đường trước hay đường sau đó, mình luôn phải chuẩn bị sẵn sàng cho cái việc mà đưa cái tay thể. The other reason why I advocate anterior